Chào mừng bạn trở lại với kênh Pink Styles. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng chứng kiến một cuộc đối đầu kinh điển giữa hai trường phái bóng bàn, bức tường thép Kim Kung Yong và cỗ máy tấn công Georgina Porta. Điểm lợi hại của cô gái Triều Tiên này là mặt gai dài bên trái tay có khả năng đeo bám cực kỳ khó chịu. Trận đấu diễn ra theo thể thức 7 ván thắng 4. Hãy cùng xem liệu Porta có thể nhanh chóng thích nghi với những quả giao bóng và độ xoáy của đối thủ hay không. Vâng. Pha xử lý trái tay bằng gai dài của Kim Kung Yong, cô ấy có thể bật bóng rất chủ động. Vấn đề bắt giao bóng vẫn còn đó, thế trận đang tương đối giằng co. Các tay vợt nữ gốc Âu ở thế hệ này, họ có cảm nhận rất tốt về độ xoáy của bóng. Cảm giác bóng của họ thực sự tuyệt vời. Tỷ số là 7-8. Hiện tại thì cô ấy có vẻ đã thích nghi và chủ động bật bóng nhiều hơn. Đúng vậy. Hãy xem pha giao bóng này. Porta vẫn lựa chọn một quả bóng dài sang bên trái. Chúng ta đã đến với ván đấu thứ nhất. Porta có điểm match point sau một pha tấn công thuận tay vào góc ngắn quen thuộc. Nhưng cô đã trả giao bóng và bật bóng lỗi. (11-9) Và như vậy, Porta đã giành chiến thắng trong ván đấu đầu tiên. Rồi, chúng ta hãy cùng theo dõi ván đấu thứ hai, bởi vì Porta đỡ giao bóng không tốt lắm. Nếu mặt gai dài không thể khiến đối phương liên tục mắc lỗi tự đánh hỏng, thì cách ghi điểm sẽ trở nên không thực sự rõ ràng và cũng không quá hiệu quả đâu. Ôi, một pha bóng hỏng đáng tiếc. Tuy nhiên, vấn đề lớn của cô ấy là khả năng di chuyển. Nhất định phải điều bóng ra các góc mới được. Wow, một pha bóng quá hay. Pha gõ bóng cũng rất nặng. Hơn nữa, số lần Kim Kung Yong ra nước ngoài thi đấu cũng không phải là quá nhiều. Khi tôi xem cô ấy thi đấu ở Olympic, trận đầu tiên hôm đó,
Tôi thấy tốc độ của cô ấy nhanh hơn bây giờ nhiều. Không hiểu sao hôm nay cảm giác cả người cô ấy khởi động có phần chậm chạp. Vấn đề này vẫn chưa được giải quyết triệt để. (11-7) Và như vậy, Kim Cung Yong đã gỡ lại được một ván. Hai bên hòa nhau 1-1 sau 2 ván đấu. Lại một pha bóng may mắn cho Porta. Tuyệt vời. Vâng, đã có dấu hiệu cho thấy cô ấy chủ động tấn công nhiều hơn rồi. Hãy xem liệu cô ấy có thể duy trì được không. Thực ra, chúng ta có thể thấy cô ấy đã chuẩn bị để gò bóng lại, vì quả cắt bóng vừa rồi rất nặng và ngắn. Tuyệt vời. Vâng, nhưng hãy xem ở ván thứ 3, ngược lại là Kim Cung Yong. Cô ấy đang triển khai chiến thuật đơn giản hơn. Có một chút gì đó. Đây mới là cảm giác của một cú thuận tay mà Kim Cung Yong nên có. Tốc độ ra đòn và nối quả rất nhanh. Vâng, chính xác. Dù là Porta hay sau này là các đối thủ của chúng ta đều phải chú ý đến đặc điểm và thói quen này của cô ấy. Nếu trong một trận 7 ván thắng 4 mà bị dẫn trước với tỷ số 1-3, thì sau đó Porta sẽ càng khó khăn hơn để thích nghi với lối chơi gai dài của Kim Cung Yong. Ồ, bóng được giật xoáy lên. Khi đường bóng đi cao lên, Kim Cung Yong đã sẵn sàng bên thuận tay để đập bóng rồi. Kim Cung Yong cũng có thể bị cuốn vào lối chơi này. Một khi bạn đã bị cuốn vào, hãy xem. Rõ ràng là hai người đã lặp đi lặp lại chiến thuật này nhiều lần.
Đối với Porta, việc lựa chọn điểm rơi trở nên cực kỳ quan trọng. Vẫn là một pha đôi công, liên tục nhắm vào bên thuận tay. Vâng. Porta đã có được điểm số quan trọng và ăn điểm trực tiếp từ giao bóng. Pha bóng này cô không còn nhắm vào góc đó nữa. Và kết quả là bóng đi thẳng vào lưới. Tôi thực sự cảm thấy những cú thuận tay của Kim Kung Yong lần này xem, ít nhất là trong vài ván đầu, không còn uy hiếp như cảm giác mạnh mẽ trước đây nữa. Một pha trái tay dọc biên có chất lượng rất cao. Thay đổi hướng rồi. Wow. Thay đổi sang cú trái tay dọc biên này. Porta xử lý quá hay. Ây da. Với chất lượng tấn công thuận tay như thế này, đối với Porta thì không có quá nhiều áp lực khi phòng thủ. Pha bóng hay, vẫn phải thay đổi, nhưng lại giật bóng vào những vị trí quá thông thường. Vâng, Porta sẽ phòng thủ dễ dàng hơn nhiều. Phải giật bóng vào những góc không theo bài bản mới được. Bóng hay, hãy xem liệu khi trận đấu tiếp diễn, cô ấy có ra tay thuận nhiều hơn không. Vâng, cô ấy đã có kinh nghiệm ăn điểm trực tiếp từ giao bóng trước đó. Bắt giao bóng hỏng. Trong trường hợp mất điểm tương tự, thà cứ gây áp lực cho đối phương còn hơn. Một điểm may mắn cực kỳ quan trọng. Liên tục cắt bóng mấy lần, vẫn là dọc biên. Vâng. Ôi, bóng hay quá. Tất cả đều khác so với khi xem cô ấy thi đấu trước đây. Nhưng cá nhân tôi nghĩ cũng có thể là do càng vào sâu trong trận, trạng thái của cô ấy sẽ càng tốt hơn. Điều này cũng rất có khả năng đấy. Tuyệt đẹp.
Trời ơi, phải giật xoáy lên trong quá trình đối công với mặt gai dài của đối thủ. Cũng có phần hơi vất vả. Một lỗi đánh hỏng may mắn đã dẫn đến pha đôi công. Sự thay đổi điểm rơi giữa trái và phải và cả việc gia tăng chất lượng cú thuận tay đều có thể được áp dụng. Bây giờ có lẽ Porta đang ở thế rất bị động. Vâng. Các trận đấu kỹ thuật này đều được quay từ một góc máy duy nhất. Vì vậy, đôi khi về mặt hình ảnh, chúng ta phải chờ kết quả cuối cùng của trọng tài mới biết được. Lại một pha giao bóng ăn điểm trực tiếp. Và như vậy, vận động viên người Triều Tiên Kim Kung Yong đã chiến thắng Georgina Porta của Hungary với tổng tỷ số 4-2. Cô đã thành công tiến vào vòng 64 tay vợt mạnh nhất ở nội dung đơn nữ.